con ve sầu cá ve ve suốt mùa hè. Đến mùa gió bấc thổi nguồn cơn thật bối rối, đời người như mây nổi thân thể ngây mòn hao. Không tu đợi đến khi nào siêu thoát, thân này mất đi còn thân khác, xuống địa ngục lên thiên đàng, vào biển thẳm lên rừng hoang, làm quỷ ma làm muống thu. Trăm năm nếu mà sống đủ thì đây tận khổ trần ai. Ăn sớm lo chiều nôn nã ngược xuôi, dầu dài đêm ngày. Nay còn mai mất nào hay, chút thân lăn lóc vần xoay mấy trời. Thương thay lòng không còn nước mắt, khóc chúng sanh đóa đầy. Ai có lên trời hỏi thăm Thượng Đế, ngài khóc hay cười trại bao thăng trầm dâu bể. Nhìn con ngài trầm này, ta ơi gấp tiềm minh sư, gấp tu cho thoát khỏi mấy tuần hoàn. Con tàu trở treo lắm nổi thác rồi ăn nâng. Cần tu như lửa đốt đầu, cuộc đời gắng tức biết đâu đợi.